Some people believe the aim of university education is to help graduates get better jobs. Others believe there are much wider benefits of university education for both individuals and society. Discuss both views and give your opinion. These days, more and more people are making the choice to go to university. While some people are of the opinion that the only purpose of a university education is to improve job prospects, others think that society and the individual benefit in much broader ways. It is certainly true that one of the main aims of university is to secure a better job. The majority of people want to improve their future career prospects, and attending university is one of the best ways to do this, as it increases a person's marketable skills and attractiveness to potential employers. In addition, further education is very expensive for many people, so most would not consider it if it would not provide them with a more secure future and a higher standard of living. Thus, job prospects are very important. However, there are other benefits for individuals and society. Firstly, the independence of living away from home is a benefit because it helps the students develop better social skills and improve as a person. A case in point is that many students will have to leave their families, live in halls of residence and meet new friends. As a result, their maturity and confidence will grow, enabling them to live more fulfilling lives. Secondly, society will gain from the contribution that the graduates can make to the economy. We are living in a very competitive world, so countries need educated people in order to compete and prosper. Therefore, I believe that although a main aim of university education is to get the best job, there are clearly further benefits. If we continue to promote and encourage university attendance, it will lead to a better future for individuals and society. Một số người tin rằng mục đích của giáo dục đại học là giúp sinh viên tốt nghiệp có được việc làm tốt hơn. Những người khác tin rằng có nhiều lợi ích rộng lớn hơn của giáo dục đại học cho cả cá nhân và xã hội. Thảo luận về cả hai quan điểm và đưa ra ý kiến của bạn. Ngày nay, ngày càng có nhiều người lựa chọn đi học đại học, trong khi một số người cho rằng mục đích duy nhất của giáo dục đại học là cải thiện triển vọng việc làm. Những người khác nghĩ rằng xã hội và cá nhân có lợi theo những cách rộng lớn hơn nhiều. Điều chắc chắn là một trong những mục tiêu chính của trường đại học là đảm bảo một công việc tốt hơn. Phần lớn mọi người muốn cải thiện triển vọng nghề nghiệp trong tương lai, và theo học đại học là một trong những cách tốt nhất để làm điều này, vì nó làm tăng kỹ năng tiếp thị và sức hấp dẫn của một người đối với các nhà tuyển dụng tiềm năng. Ngoài ra, giáo dục nâng cao rất tốn kém đối với nhiều người, vì vậy hầu hết mọi người sẽ không cân nhắc nếu điều đó không mang lại cho họ một tương lai an toàn hơn và mức sống cao hơn. Do đó, triển vọng công việc là rất quan trọng. Tuy nhiên, có những lợi ích khác cho cá nhân và xã hội. Thứ nhất, sự độc lập khi sống xa nhà là một lợi ích vì nó giúp học sinh phát triển các kỹ năng xã hội tốt hơn và cải thiện như một người. Ở một trường hợp điển hình là nhiều sinh viên sẽ phải rời khỏi gia đình, sống trong ký túc xá và gặp gỡ những người bạn mới. Do đó, sự trưởng thành và tự tin của họ sẽ phát triển, cho phép họ sống một cuộc sống trọn vẹn hơn. Thứ hai, xã hội sẽ thu được từ sự đóng góp mà sinh viên tốt nghiệp có thể làm cho nền kinh tế. Chúng ta đang sống trong một thế giới rất cạnh tranh, vì vậy các quốc gia cần những người có học thức để cạnh tranh và thịnh vượng. Do đó, tôi tin rằng mặc dù mục đích chính của giáo dục đại học là để có được công việc tốt nhất, nhưng rõ ràng có những lợi ích hơn nữa nếu chúng ta tiếp tục thúc đẩy và khuyến khích đi học đại học. Nó sẽ dẫn đến một tương lai tốt hơn cho cá nhân và xã hội. Some people think that the best way to reduce crime is to give longer prison sentences. Others, however, believe there are better alternative ways of reducing crime. Discuss both views and give your opinion. Crime is a serious and growing problem in most societies. Although many people believe that the best way to tackle this is to place people in prison for longer periods, others are of the opinion that other measures will be more effective.
There are benefits of giving offenders longer prison sentences. Firstly, spending a long time in prison provides an opportunity for the prison services to rehabilitate a prisoner. For example, someone who has committed a serious offense such as assault will need a long time in prison in order to be sure they can be re-educated not to re-offend. In addition to this, longer prison sentences will act as a deterrent for someone who is thinking of committing a crime. However, some people argue that leaving people in prison for a long time means that they will mix with other criminals and so their character will not improve. One alternative is community service. This gives an offender the opportunity to give something positive back to society, and so it may improve their character. Also, the government could focus its resources on the causes of crime, which would lead to less crime in the future. In my opinion, it is important to look at alternative methods. Many countries have lengthy prison sentences, but crime has continued to increase throughout the world, so it is clear that this is not completely effective. That said, long prison sentences should remain for those who commit serious crimes such as assault or murder, as justice for the victim and their family should take priority. To conclude, there are good arguments for and against long sentences, so governments must continue to research the various methods of crime reduction to ensure effective policies are in place. Một số người nghĩ rằng cách tốt nhất để giảm tội phạm là đưa ra án tù lâu hơn. Tuy nhiên, những người khác tin rằng có những cách khác để giảm tội phạm tốt hơn. Thảo luận về cả hai quan điểm và đưa ra ý kiến của bạn. Tội phạm là một vấn đề nghiêm trọng và đang gia tăng trong hầu hết các xã hội, mặc dù nhiều người tin rằng cách tốt nhất để giải quyết vấn đề là đưa người vào tù trong thời gian dài hơn, nhưng những người khác lại cho rằng các biện pháp khác sẽ hiệu quả hơn. Có những lợi ích của việc cho người phạm tội án tù lâu hơn. Thứ nhất, trải qua một thời gian dài trong tù, tạo cơ hội cho các dịch vụ nhà tù cải tạo tù nhân. Ví dụ, một người đã phạm tội nghiêm trọng như tấn công sẽ cần một thời gian dài trong tù để đảm bảo họ có thể được giáo dục lại để không tái phạm. Thêm vào đó, bản án tù dài hơn sẽ đóng vai trò răn đe đối với người đang nghĩ đến việc phạm tội. Tuy nhiên, một số người lập luận rằng bỏ mặc người trong tù trong một thời gian dài có nghĩa là họ sẽ trộn lẫn với những tội phạm khác và vì vậy tính cách của họ sẽ không được cải thiện. Một thay thế là dịch vụ cộng đồng. Điều này mang lại cho một người phạm tội cơ hội để đưa lại một cái gì đó tích cực cho xã hội và vì vậy nó có thể cải thiện tính cách của họ. Ngoài ra, chính phủ có thể tập trung nguồn lực vào các nguyên nhân của tội phạm. Điều này sẽ dẫn đến ít tội phạm hơn trong tương lai. Theo tôi, điều quan trọng là phải xem xét các phương pháp thay thế. Nhiều quốc gia có án tù dài, nhưng tội phạm vẫn tiếp tục gia tăng trên toàn thế giới. Vì vậy, rõ ràng điều này không hoàn toàn hiệu quả. Điều đó nói rằng án tù dài nên dành cho những người phạm tội nghiêm trọng như tấn công hoặc giết người, vì công lý cho nạn nhân và gia đình họ nên được ưu tiên. Để kết luận, có những lập luận tốt cho và chống lại các bản án dài. Vì vậy, các chính phủ phải tiếp tục nghiên cứu các phương pháp giảm tội phạm khác nhau để đảm bảo các chính sách hiệu quả được đưa ra. A growing number of people feel that animals should not be exploited by people and that they should have the same rights as humans, while others argue that humans must employ animals to satisfy their various needs, including uses for food and research. Discuss both views and give your opinion. Some people believe that animals should be treated in the same way humans are and have similar rights, whereas others think that it is more important to use them as we desire for food and medical research. This essay will discuss both points of view. With regard to the exploitation of animals, people believe it is acceptable for several reasons. Firstly, they think that humans are the most important beings on the planet, and everything must be done to ensure human survival. If this means experimenting on animals so that we can fight and find cures for diseases, then this takes priority over animal suffering. Furthermore, it is believed by some that animals do not feel pain or loss as humans do,
so if we have to kill animals for food or other uses, then this is morally acceptable. However, I do not believe these arguments stand up to scrutiny. To begin, it has been shown on numerous occasions by secret filming in laboratories via animal rights groups that animals feel as much pain as humans do, and they suffer when they are kept in cages for long periods. In addition, a substantial amount of animal research is done for cosmetics, not to find cures for diseases, so this is unnecessary. Finally, it has also been proven that humans can get all the nutrients and vitamins that they need from green vegetables and fruit. Therefore, again, having to kill animals for food is not an adequate argument. To sum up, although some people argue killing animals for research and food is ethical, I would argue there is sufficient evidence to demonstrate that this is not the case, and, therefore, steps must be taken to improve the rights of animals. Ngày càng nhiều người cảm thấy rằng động vật không nên bị con người khai thác và chúng nên có quyền như con người, trong khi những người khác cho rằng con người phải sử dụng động vật để đáp ứng nhu cầu khác nhau của họ, bao gồm cả việc sử dụng làm thực phẩm và nghiên cứu. Thảo luận về cả hai quan điểm và đưa ra ý kiến của bạn. Một số người tin rằng động vật nên được đối xử giống như con người và có quyền tương tự, trong khi những người khác nghĩ rằng điều quan trọng hơn là sử dụng chúng như chúng ta mong muốn cho thực phẩm và nghiên cứu y tế. Bài tiểu luận này sẽ thảo luận về cả hai quan điểm. Liên quan đến việc khai thác động vật, mọi người tin rằng nó có thể được chấp nhận vì nhiều lý do. Đầu tiên, họ nghĩ rằng con người là những sinh vật quan trọng nhất trên hành tinh và mọi thứ phải được thực hiện để đảm bảo sự sống còn của con người. Điều này có nghĩa là thử nghiệm trên động vật để chúng ta có thể chiến đấu và tìm cách chữa trị bệnh, thì điều này sẽ ưu tiên hơn sự đau khổ của động vật. Hơn nữa, một số người cho rằng động vật không cảm thấy đau đớn hay mất mát như con người. Vì vậy, nếu chúng ta phải giết động vật để làm thức ăn hoặc sử dụng khác, thì điều này có thể chấp nhận được về mặt đạo đức. Tuy nhiên, tôi không tin rằng những lập luận này đứng vững. Để xem xét, để bắt đầu, nó đã được thể hiện trong nhiều trường hợp bằng cách quay phim bí mật trong các phòng thí nghiệm thông qua các nhóm bảo vệ động vật, mà động vật cảm thấy đau đớn như con người và chúng phải chịu đựng khi chúng bị nhốt trong lồng trong thời gian dài. Ngoài ra, một số lượng đáng kể các nghiên cứu trên động vật được thực hiện cho mỹ phẩm. Không tìm ra phương pháp chữa trị các bệnh, vì vậy điều này là không cần thiết. Cuối cùng, người ta cũng đã chứng minh rằng con người có thể nhận được tất cả các chất dinh dưỡng và vitamin mà họ cần từ rau xanh và trái cây. Do đó, một lần nữa, việc phải giết động vật để làm thức ăn không phải là một lý lẽ thích đáng. Tóm lại, mặc dù một số người cho rằng giết động vật để nghiên cứu và làm thực phẩm là đạo đức, tôi sẽ lập luận rằng có đủ bằng chứng để chứng minh rằng điều này không đúng, và do đó phải thực hiện các bước để cải thiện quyền của động vật. Some people think that the main factors influencing a child's development these days are things such as television, friends, and music. Others believe that the family still remains more important. Discuss both opinions and give your opinion. While parents obviously play a major role in the way that their child develops as they get older, many people believe that social factors outside of the family now influence children much more. This essay will examine both sides of the argument. There is no doubt that there are factors external to the family that significantly impact on a child's development. For example, there is television and the internet. Children these days have access to these much more than they used to in the past, and they will pick up language and see things that will teach them about life. Friends also have an important influence, as a child will often copy peers that they admire and respect. This could be positive behavior, but it could also be negative, such as smoking or taking drugs. Ultimately, however, it is family who have the most important impact. Children spend nearly all of their time with their family,
especially in their early years. They develop their confidence, socialization skills, morals, values and views on life through their interaction with them. Proof of the importance of this can be seen in the differences between some children. Those that grow up in a dysfunctional home often eventually have problems themselves, whilst those that are brought up in a warm and close environment end up more confident and secure in adult life. To conclude, it is the family that can provide a supportive, secure, and nurturing environment, which is crucial to the way in which a child becomes an adult. Although it is clear that social factors play a part, I would argue that it is the former that is the most important. Một số người nghĩ rằng những yếu tố chính ảnh hưởng đến sự phát triển của trẻ con ngày nay là những thứ như truyền hình, bạn bè và âm nhạc. Những người khác tin rằng gia đình vẫn còn quan trọng hơn. Thảo luận cả hai ý kiến và đưa ra ý kiến của bạn. Trong khi cha mẹ rõ ràng đóng một vai trò quan trọng trong cách con cái họ phát triển khi chúng già đi, nhiều người tin rằng các yếu tố xã hội bên ngoài gia đình hiện nay ảnh hưởng đến trẻ nhiều hơn. Bài tiểu luận này sẽ xem xét cả hai mặt của lập luận. Không có nghi ngờ rằng có những yếu tố bên ngoài gia đình ảnh hưởng đáng kể đến sự phát triển của một đứa trẻ. Ví dụ, có truyền hình và Internet, trẻ em ngày nay có quyền truy cập vào những điều này nhiều hơn so với trước đây, và chúng sẽ tiếp nhận ngôn ngữ và xem những điều này sẽ dạy chúng về cuộc sống. Bạn bè cũng có một ảnh hưởng quan trọng, vì một đứa trẻ sẽ thường sao chép những người bạn mà chúng ngưỡng mộ và tôn trọng. Đây có thể là hành vi tích cực nhưng cũng có thể là tiêu cực, chẳng hạn như hút thuốc hoặc dùng ma túy. Cuối cùng, tuy nhiên, chính gia đình có tác động quan trọng nhất. Trẻ em dành gần như tất cả thời gian của chúng với gia đình, đặc biệt là trong những năm đầu đời. Chúng phát triển sự tự tin, kỹ năng xã hội hóa, đạo đức, giá trị và quan điểm về cuộc sống thông qua sự tương tác với chúng. Bằng chứng về tầm quan trọng của điều này có thể được nhìn thấy trong sự khác biệt giữa một số trẻ. Những đứa trẻ lớn lên trong một ngôi nhà dị thường cuối cùng cũng có vấn đề, trong khi những đứa trẻ được nuôi dưỡng trong một môi trường ấm áp và gần gũi sẽ tự tin và an toàn hơn trong cuộc sống trưởng thành. Để kết luận, chính gia đình có thể cung cấp một môi trường hỗ trợ an toàn và nuôi dưỡng. Điều này rất quan trọng đối với cách mà một đứa trẻ trở thành người lớn. Mặc dù rõ ràng là các yếu tố xã hội đóng một phần, tôi sẽ cho rằng đó là yếu tố quan trọng nhất. Some people believe that it is the responsibility of individuals to take care of their own health and diet. Others, however, believe that governments should make sure that their citizens have a healthy diet. Discuss both views and give your opinion. An increasing concern for many governments around the world is the declining health of their citizens due to a poor diet. While some people believe governments should be responsible for improving the health of their nation, others believe it is up to the individual. This essay will examine both sides of the argument. There is no doubt that individuals must take some responsibility for their diet and health. The argument to support this is the fact that adults have free will and make their own choices about what they eat and the exercise that they do. Children are also becoming less healthy. However, their parents are the ones who provide their evening meals, so it is their responsibility to ensure these meals are nutritious and encourage them to avoid junk food and sugary snacks during the day. Despite these arguments, there is also a case for advocating the intervention of the state. People these days often have little choice but to depend on fast food or ready meals that are high in sugar, salt and fat due to the pressures of work. Governments could regulate the ingredients of such food. Some governments also spend huge amounts of tax money on treating health problems of their citizens in hospitals. It would be logical to spend this on preventative measures such as campaigns to encourage exercise and a good diet. Having considered both sides of the issue, I would argue that although individuals must take ultimate responsibility for what they eat, governments also have a role to play as only they can regulate the food supply, which openly encourages a poor diet. It is only through this combination that we can improve people's health.
Một số người tin rằng trách nhiệm của cá nhân là chăm sóc sức khỏe và chế độ ăn uống của riêng họ. Tuy nhiên, những người khác tin rằng chính phủ nên đảm bảo rằng công dân của họ có chế độ ăn uống lành mạnh. Thảo luận về cả hai quan điểm và đưa ra ý kiến của bạn. Một mối quan tâm ngày càng tăng đối với nhiều chính phủ trên thế giới là sức khỏe của công dân của họ suy giảm do chế độ ăn uống kém. Trong khi một số người tin rằng các chính phủ nên có trách nhiệm cải thiện sức khỏe của quốc gia họ, thì những người khác tin rằng điều đó tùy thuộc vào cá nhân. Bài tiểu luận này sẽ xem xét cả hai mặt của lập luận. Không có nghi ngờ rằng các cá nhân phải chịu một số trách nhiệm cho chế độ ăn uống và sức khỏe của họ. Lập luận ủng hộ điều này là việc người lớn có ý chí tự do và đưa ra lựa chọn của riêng họ về những gì họ ăn và bài tập mà họ thực hiện. Trẻ em cũng đang trở nên kém khỏe mạnh. Tuy nhiên, cha mẹ của chúng là những người cung cấp bữa ăn tối cho chúng, nên họ có trách nhiệm đảm bảo những bữa ăn này bổ dưỡng và khuyến khích chúng tránh ăn đồ ăn vặt và đồ ăn nhẹ có đường trong ngày. Bất chấp những lập luận này, cũng có một trường hợp ủng hộ sự can thiệp của nhà nước. Mọi người ngày nay thường có ít sự lựa chọn ngoài việc phụ thuộc vào thức ăn nhanh hoặc bữa ăn sẵn có nhiều đường, muối và chất béo do áp lực công việc. Chính phủ có thể quy định các thành phần của thực phẩm như vậy. Một số chính phủ cũng chi số tiền thuế khổng lồ để điều trị các vấn đề sức khỏe của công dân của họ trong bệnh viện. Sẽ là hợp lý khi dành điều này cho các biện pháp phòng ngừa như các chiến dịch để khuyến khích tập thể dục và chế độ ăn uống tốt. Đã xem xét cả hai mặt của vấn đề, tôi lập luận rằng mặc dù các cá nhân phải chịu trách nhiệm cuối cùng cho những gì họ ăn, các chính phủ cũng có vai trò vì chỉ họ mới có thể điều tiết việc cung cấp thực phẩm mà khuyến khích một chế độ ăn uống nghèo nàn. Chỉ nhờ sự kết hợp này chúng ta mới có thể cải thiện sức khỏe của mọi người. Some working parents think that childcare centers provide the best care for children who are still too young to go to school. Other working parents think that family members such as grandparents will be better carers for their children. Discuss both views and give your opinion. Although it is common for parents these days to place their children that are preschool age into child care centers, some people criticize this and argue that children will receive a better level of care from relatives such as grandparents. Personally, I would argue that the best choice is to send children to a child care center. Those that support care through grandparents cite several reasons for this. Firstly, they claim that this is the safest option due to the fact that they are family members, so they can be trusted at all times to put the health and safety of the child first. Another important consideration is costs. Parents will have to pay to place their children in a child care center, and with the financial burdens that families face these days, using relatives to care for children would be a considerable cost saving. Despite these benefits, there are clear advantages of using professional carers. First and foremost, staff members at most centers are fully trained in early childhood education, so they understand child development and will be able to nurture the child's growing skills in the best way. Not only this, since there are a mix of instructional activities during the day such as painting, singing, and storytelling, children's creativity and learning will be developed. Last but not least, children can benefit from the opportunity to socialize with other children, which they might not get to do with a relative caring for them at home. To conclude, I am of the opinion that the advantages of using child care facilities to look after preschool children clearly outweigh the benefits of using relatives. This is because the environment they are brought up in will result in children who are well educated, creative and sociable. Một số cha mẹ làm việc nghĩ rằng các trung tâm chăm sóc trẻ em cung cấp dịch vụ chăm sóc tốt nhất cho trẻ em vẫn còn quá nhỏ để đi học. Các bậc cha mẹ làm việc khác nghĩ rằng các thành viên trong gia đình như ông bà sẽ chăm sóc con cái tốt hơn. Thảo luận về cả hai quan điểm và đưa ra ý kiến của bạn.
Mặc dù ngày nay, cha mẹ thường đặt con cái ở độ tuổi mẫu giáo vào các trung tâm chăm sóc trẻ em, một số người chỉ trích điều này và cho rằng trẻ em sẽ nhận được sự chăm sóc tốt hơn từ người thân như ông bà. Cá nhân tôi sẽ tranh luận rằng sự lựa chọn tốt nhất là gửi trẻ em đến một trung tâm chăm sóc trẻ em. Những người ủng hộ chăm sóc thông qua ông bà trích dẫn một số lý do cho việc này. Đầu tiên, họ cho rằng đây là lựa chọn an toàn nhất cho họ do họ là thành viên trong gia đình, nên họ có thể được tin tưởng mọi lúc để đặt sức khỏe và sự an toàn của trẻ lên hàng đầu. Một cân nhắc quan trọng khác là chi phí. Cha mẹ sẽ phải trả tiền để gửi con cái họ vào một trung tâm chăm sóc trẻ em. Và với gánh nặng tài chính mà các gia đình phải đối mặt trong những ngày này, sử dụng người thân để chăm sóc trẻ sẽ tiết kiệm đáng kể chi phí. Mặc dù những lợi ích này có những lợi thế rõ ràng của việc sử dụng người chăm sóc chuyên nghiệp. Trước hết, nhân viên tại hầu hết các trung tâm đều được đào tạo đầy đủ về giáo dục mầm non để họ hiểu được sự phát triển của trẻ và sẽ có thể nuôi dưỡng các kỹ năng phát triển trẻ con một cách tốt nhất. Không chỉ điều này, vì có sự kết hợp của các hoạt động hướng dẫn trong ngày như vẽ tranh, ca hát và kể chuyện, sự sáng tạo và học tập của trẻ sẽ được phát triển. Cuối cùng nhưng không kém phần quan trọng, trẻ em có thể hưởng lợi từ cơ hội giao tiếp với những đứa trẻ khác, điều mà chúng có thể không làm được với người thân chăm sóc chúng ở nhà. Để kết luận, tôi cho rằng những lợi thế của việc sử dụng các cơ sở chăm sóc trẻ em để chăm sóc trẻ mẫu giáo rõ ràng là vượt xa lợi ích của việc sử dụng người thân. Điều này là do môi trường mà chúng được nuôi dưỡng sẽ dẫn đến những đứa trẻ được giáo dục tốt, sáng tạo và hòa đồng. Some people prefer to provide help and support directly to those in need. Others, however, prefer to give money to national and international charitable organizations. Discuss both these views and give your own opinion. Giving money to those in need can be a personally satisfying experience, but there is a choice between donating nationally and internationally through charities or giving directly to those around you. This essay will consider the merits of both approaches. The first advantage of providing direct support is that you can know exactly how your money is being spent. For example, if you give money directly to people in your local village or town, you can see where it has gone. When you donate to larger charitable organizations, on the other hand, you are not sure how much will actually be given to those in need as opposed to going on other costs such as administration and expensive marketing campaigns. Another benefit is that you can see the impacts on those you are helping, which can lead not only to great personal satisfaction but also to respect from others in the local community who appreciate the work you do. There are advantages, however, in giving to charities that are national and international. First and foremost, there is the choice of good causes. Locally, the kinds of places to help may be limited, but in larger organizations you can get involved in such activities as sponsoring a child or conserving wildlife. Not only this, donating to larger charities with an international reach means having the knowledge that you are involved in issues of fundamental global importance, such as curing diseases and human rights, or helping those caught up in tragic environmental events, such as flooding, earthquakes and famines. In conclusion, given the benefits of both, I would argue that an individual should make their own choice based on their personal preferences and whichever provides them with the most personal satisfaction. What is crucial is that we continue to give to those who are more in need than ourselves. Một số người thích cung cấp trợ giúp và hỗ trợ trực tiếp cho những người có nhu cầu. Tuy nhiên, những người khác thích đưa tiền cho các tổ chức từ thiện trong nước và quốc tế. Thảo luận về cả hai quan điểm và đưa ra ý kiến của riêng bạn. Đưa tiền cho những người có nhu cầu có thể là một trải nghiệm thỏa mãn cá nhân, nhưng có một sự lựa chọn giữa việc quyên góp trong nước và quốc tế thông qua các tổ chức từ thiện hoặc trao trực tiếp cho những người xung quanh bạn. Bài tiểu luận này sẽ xem xét giá trị của cả hai phương pháp.
Ưu điểm đầu tiên của việc cung cấp hỗ trợ trực tiếp là bạn có thể biết chính xác số tiền của mình đang được chi tiêu như thế nào. Ví dụ, nếu bạn đưa tiền trực tiếp cho những người trong làng hoặc thị trấn địa phương của bạn, bạn có thể thấy nơi nó đã đi. Mặt khác, khi bạn quyên góp cho các tổ chức từ thiện lớn hơn, bạn không chắc chắn sẽ thực sự được trao bao nhiêu cho những người có nhu cầu so với các chi phí khác như quản trị và các chiến dịch tiếp thị đắt đỏ. Một lợi ích khác là bạn có thể thấy tác động đến những người bạn đang giúp đỡ. Điều này không chỉ dẫn đến sự hài lòng cá nhân lớn mà còn sự tôn trọng từ những người khác trong cộng đồng địa phương, những người đánh giá cao công việc bạn làm. Tuy nhiên, có những lợi thế trong việc quyên góp cho các tổ chức từ thiện mang tính quốc gia và quốc tế. Đầu tiên và quan trọng nhất là sự lựa chọn của các nguyên nhân tốt. Tại địa phương, các loại nơi giúp đỡ có thể bị hạn chế, nhưng trong các tổ chức lớn hơn, bạn có thể tham gia vào các hoạt động như bảo trợ trẻ em hoặc bảo tồn động vật hoang dã. Không chỉ vậy, quyên góp cho các tổ chức từ thiện lớn hơn với tầm quốc tế có nghĩa là mang kiến thức mà bạn có liên quan đến các vấn đề quan trọng toàn cầu như chữa bệnh và nhân quyền, hoặc giúp đỡ những người bị cuốn vào các sự kiện môi trường bi thảm như lũ lụt, động đất và nạn đói. Để kết luận với những lợi ích của cả hai, tôi sẽ lập luận rằng một cá nhân nên đưa ra lựa chọn của riêng họ dựa trên cơ sở thích cá nhân của họ và bất cứ điều gì cung cấp cho sự hài lòng cá nhân nhất. Điều quan trọng là chúng ta tiếp tục cung cấp cho những người có nhu cầu nhiều hơn chính chúng ta. Some people think that zoos are all cruel and should be closed down. Others, however, believe that zoos can be useful in protecting wild animals. Discuss both opinions and give your own opinion. Zoos remain popular places for people to visit for entertainment and to learn about wild animals. Although some people are of the opinion that zoos can provide a sanctuary for endangered animals and so should be kept open, I believe that the cruelty that animals suffer outweighs this benefit, and that they should be shut down. These days, animals are under threat from humans in many ways, seen for example in the way that their habitats are being destroyed through the cutting down of rainforests, or through poaching. Following on from this, the argument is that zoos can protect some of these animals that are under threat. The reason is that they are in a safe environment managed by trained staff who can ensure the animals are looked after and can produce offspring. There are examples of successes in this respect, such as with pandas, which have been endangered for many years but have been protected. However, there are more convincing arguments for why zoos should be shut down. Firstly, even though some species are under threat, there are lots of animals which do not fall into this category and who are there just for the entertainment of visitors. While it may be fun and educational to see them, animals are not meant to be caged, and their distress can often be seen in the way many of them pace back and forwards all day. Not only this, if the prime reason of zoos is to protect animals, this could be done in other environments such as wildlife parks where the animals have more freedom. In conclusion, animals should be protected, but this does not have to be in zoos. Zoos are cruel to animals, not similar enough to their national habitat, and they should be closed down. Một số người nghĩ rằng các sở thú đều độc ác và nên bị đóng cửa. Tuy nhiên, những người khác tin rằng sở thú có thể hữu ích trong việc bảo vệ động vật hoang dã. Thảo luận cả hai ý kiến và đưa ra ý kiến của riêng bạn. Sở thú vẫn là nơi phổ biến để mọi người ghé thăm để giải trí và tìm hiểu về động vật hoang dã. Mặc dù một số người cho rằng các sở thú có thể cung cấp một khu bảo tồn cho các loài động vật hoang dã đang bị đe dọa và do đó nên được tiếp tục mở cửa. Tôi tin rằng sự tàn ác mà động vật phải chịu đựng nhiều hơn lợi ích này và chúng nên bị đóng cửa.
Ngày nay động vật đang bị đe dọa từ con người theo nhiều cách, ví dụ theo cách mà môi trường sống của chúng đang bị phá hủy thông qua việc chặt phá rừng mưa hoặc thông qua nạn săn trộm. Tiếp theo từ điều này, lập luận là các sở thú có thể bảo vệ một số động vật đang bị đe dọa. Lý do là chúng ở trong một môi trường an toàn, được quản lý bởi các nhân viên được đào tạo, có thể đảm bảo các động vật được chăm sóc và có thể sinh con. Có những lý do về sự thành công trong khía cạnh này, chẳng hạn như với gấu trúc đã bị đe dọa trong nhiều năm nhưng đã được bảo vệ. Tuy nhiên, có nhiều lập luận thuyết phục hơn về lý do tại sao các sở thú nên bị đóng cửa. Thứ nhất, mặc dù một số loài đang bị đe dọa, có rất nhiều động vật không thuộc loại này và chúng ở đó chỉ để giải trí cho du khách. Mặc dù có thể rất vui và giáo dục khi nhìn thấy chúng, động vật không có nghĩa là bị nhốt và sự đau khổ của chúng thường có thể được nhìn thấy theo cách nhiều trong số chúng quanh quẩn cả ngày. Không chỉ điều này, nếu lý do chính của sở thú là để bảo vệ động vật, điều này có thể được thực hiện trong các môi trường khác như công viên cuộc sống hoang dã, nơi động vật có nhiều tự do hơn. Tóm lại, động vật cần được bảo vệ, nhưng điều này không phải ở trong sở thú. Sở thú rất tàn nhẫn với động vật, không đủ giống với môi trường sống tự nhiên của chúng và nên bị đóng cửa. Some people think that in the modern world we are more dependent on each other, while others think that people have become more independent. Discuss both views and give your own opinion. It has always been the case that in certain ways our lives are intertwined with the lives of others. However, in the modern era, some people believe that dependency between the people has increased, whereas others believe that people have grown to be more independent. One reason that people think we are more dependent on each other is because of our reliance on others to provide a positive image of ourselves. People are bombarded these days with pictures of beautiful models and people who seem to have perfect lives. Many people therefore feel the need to go on social media, such as Facebook and Instagram, in order to post pictures, and they need others to get as many likes as possible. In addition to this, because of the hectic and busy lives some families lead, it is argued they are dependent on others to support them, such as with grandparents helping to take care of their grandchildren because the parents don't have time. However, despite this, overall I believe that people are generally more independent. This can be seen in the way that so many people live away from their families and lead their own lives. For example, families used to live nearby to each other, but nowadays people often reside in different cities to their parents and siblings or in other countries, seeing each other only rarely in some cases. Not only this, people prefer more privacy than in the past and do not require help from others, seen in the way that neighbors these days often do not know each other or interact at all. In conclusion, although in certain ways people are more dependent, it is generally the case that people now live more independent lives. Only over time will it be revealed as to whether this is a positive or negative development for society. Một số người nghĩ rằng trong thế giới hiện đại chúng ta phụ thuộc vào nhau nhiều hơn, trong khi những người khác nghĩ rằng mọi người đã trở nên độc lập hơn. Thảo luận về cả hai quan điểm và đưa ra ý kiến của riêng bạn luôn luôn là trường hợp trong một số cách nhất định. Cuộc sống của chúng ta đan xen với cuộc sống của người khác. Tuy nhiên, trong kỷ nguyên hiện đại, một số người tin rằng sự phụ thuộc giữa mọi người đã tăng lên, trong khi những người khác tin rằng mọi người đã trở nên độc lập hơn. Một lý do mà mọi người nghĩ rằng chúng ta phụ thuộc vào nhau nhiều hơn là vì sự phụ thuộc của chúng ta vào người khác để cung cấp một hình ảnh tích cực về bản thân. Mọi người bị tấn công những ngày này với hình ảnh của những người mẫu xinh đẹp và những người dường như có cuộc sống hoàn hảo. Do đó, nhiều người cảm thấy cần phải truy cập các phương tiện truyền thông xã hội, chẳng hạn như Facebook và Instagram, để đăng ảnh, và họ cần những người khác để có được càng nhiều lượt thích càng tốt.
Thêm vào đó, vì cuộc sống bận rộn của một số gia đình, người ta cho rằng họ phụ thuộc vào người khác để hỗ trợ họ, chẳng hạn như với ông bà giúp chăm sóc con cháu vì cha mẹ không có thời gian. Tuy nhiên, mặc dù vậy, nhìn chung, tôi tin rằng mọi người thường độc lập hơn. Điều này có thể được nhìn thấy theo cách mà rất nhiều người sống xa gia đình và sống cuộc sống của chính họ. Ví dụ, các gia đình thường sống gần nhau, nhưng ngày nay mọi người thường cư trú ở các thành phố khác xa với cha mẹ và anh chị em của họ, hoặc ở các quốc gia khác, hiếm khi gặp nhau trong một số trường hợp. Không chỉ điều này, mọi người thích sự riêng tư hơn trước đây và không cần sự giúp đỡ từ người khác, theo cách mà những người hàng xóm ngày nay thường không biết nhau hoặc tương tác với nhau. Tóm lại, mặc dù theo một số cách nhất định, mọi người phụ thuộc nhiều hơn, nhưng nhìn chung mọi người hiện đang sống cuộc sống độc lập hơn. Chỉ theo thời gian, nó sẽ được tiết lộ liệu đây là một sự phát triển tích cực hay tiêu cực cho xã hội.